Xin chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới. Chương trình mang đến những thông tin chuyên biệt về các khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất tại Việt Nam, được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Ngay bây giờ sẽ là những nội dung nổi bật nhất. 50% doanh nghiệp EU tại Việt Nam nhận định cải cách hành chính giúp thủ tục minh bạch hơn và giảm gánh nặng cho doanh nghiệp. Đồng Nai sắp triển khai 2 khu công nghiệp mới gần sân bay Long Thành, tạo lực đẩy thu hút đầu tư. Nhà xưởng xây sẵn trở thành lợi thế chiến lược giúp Việt Nam thu hút FDI trong tái cấu trúc chuỗi cung ứng. Kính thưa quý vị, theo số liệu của Cục Hải quan, trong nửa đầu tháng 1, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam đạt hơn 39 tỷ đô la Mỹ. Cán cân thương mại tiếp tục duy trì trạng thái xuất siêu ngay từ đầu năm. Các nhóm hàng chủ lực như điện tử, máy tính, dệt may, da giày tiếp tục đóng vai trò dẫn dắt tăng trưởng, tận dụng hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới. Các thị trường lớn gồm Hoa Kỳ, Trung Quốc, EU và ASEAN duy trì đà tăng ổn định. Đáng chú ý, xuất khẩu nông sản, đặc biệt là gạo và trái cây cũng tăng tích cực, trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp cho biết đơn hàng đã phủ kín đến hết quý 2 của năm nay. Và cũng ngay từ đầu năm nay, dòng vốn đầu tư vào bất động sản công nghiệp đang có dấu hiệu tăng tốc trở lại khi mà nhiều dự án khu công nghiệp quy mô lớn liên tiếp được chấp thuận. Theo các đơn vị nghiên cứu, nhu cầu kho xưởng và logistics tiếp tục tăng, đặc biệt là tại các trung tâm công nghiệp phía Bắc và phía Nam. Cùng với đó, hạ tầng giao thông được đầu tư đồng bộ, đang mở rộng hành lang công nghiệp, tạo thêm dư địa tăng trưởng. Các chuyên gia nhận định, bất động sản công nghiệp Việt Nam tiếp tục là điểm đến hấp dẫn của dòng vốn dài hạn trong thời gian tới. Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, khu công nghiệp Bầu Cạn, Tân Hiệp và khu công nghiệp Xuân Quế, Sông Nhạn, mỗi dự án có quy mô khoảng 1.000 hectare, sẽ lần lượt được khởi công trong quý 1 của năm nay. Cả hai khu công nghiệp đều nằm tại khu vực cửa ngõ sân bay Long Thành, có lợi thế kết nối với các tuyến cao tốc, đường vành đai và cảng biển Cái Mép, Thị Vải. Đây được kỳ vọng sẽ thu hút dòng vốn đầu tư mới, thúc đẩy phát triển công nghiệp logistics và các dịch vụ phụ trợ trong giai đoạn tới. 50% doanh nghiệp Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam cho rằng cải cách hành chính đang đóng vai trò then chốt trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh. Thông tin từ báo cáo chỉ số niềm tin kinh doanh quý do Eurocharm mới công bố. Dù thủ tục hành chính vẫn được xem là rào cản lớn, các doanh nghiệp đã ghi nhận những chuyển biến tích cực từ cuối năm 2025, đặc biệt là trong việc đơn giản hóa quy trình và đẩy mạnh số hóa. Các cải cách này được kỳ vọng sẽ nâng cao tính minh bạch, khả năng dự đoán và giảm chi phí tuân thủ cho doanh nghiệp. Theo báo cáo thị trường Việt Nam do Cốc Research công bố, hơn một nửa lực lượng lao động vẫn giữ nguyên vị trí trong 12 tháng qua, phản ánh sự ổn định về mặt số lượng việc làm. Trong khi đó, gần 49% đang cân nhắc cơ hội mới, cho thấy xu hướng dịch chuyển chưa thực sự bứt phá. Đáng chú ý, nhóm này ngày càng ưu tiên môi trường làm việc lành mạnh và sức khỏe tinh thần hơn là thu nhập cao. Ở chiều ngược lại, hơn 75% doanh nghiệp cho biết có kế hoạch tuyển thêm nhân sự trong năm 2026 này, cho thấy thị trường đang chờ lực bật rõ nét hơn trong thời gian tới. Kính thưa quý vị, trong bối cảnh chuỗi cung ứng toàn cầu tiếp tục tái cấu trúc, tiêu chí lựa chọn điểm đến đầu tư của các doanh nghiệp đầu tư trực tiếp nước ngoài, gọi tắt là FDI, đang có sự dịch chuyển rõ nét. Bên cạnh chi phí lao động và ưu đãi về thuế, thì tốc độ triển khai và khả năng vận hành ngày càng trở thành những yếu tố quyết định. Và trong xu thế này, mô hình nhà xưởng xây sẵn, đặc biệt là những nhà xưởng cao tầng, đang nổi lên như một lợi thế mới, giúp Việt Nam nâng cao sức cạnh tranh trong thu hút đầu tư. Tại khu công nghiệp Long Hậu, tỉnh Tây Ninh, các tổ hợp nhà xưởng cao tầng đã bắt đầu được đưa vào khai thác. Với hạ tầng hoàn chỉnh, doanh nghiệp chỉ mất khoảng 1 tháng để đi vào sản xuất, thay vì phải chờ nhiều tháng, thậm chí cả năm nếu tự xây dựng. Theo ước tính, việc rút ngắn thời gian gia nhập thị trường giúp doanh nghiệp tiết kiệm hơn 90% thời gian chờ đợi và giảm khoảng 20% chi phí vốn, hạn chế rủi ro và linh hoạt hơn trước những biến động của chuỗi cung ứng toàn cầu. Chúng tôi chỉ cần vào và lắp đặt máy móc là có thể tiến hành công việc sản xuất được ngay. Kỳ vọng có thể tận dụng hệ thống liên kết nội vùng của các khu công nghiệp để cùng phát triển. Nhà xưởng cao tầng có hệ thống an ninh 3 lớp 24/24 rất an toàn và đảm bảo về tài sản con người. Đối với vị trí của nhà xưởng rất gần với trung tâm thành phố, hệ thống cảng biển, nên tạo điều kiện rất nhiều cho chúng tôi.
Không chỉ giúp rút ngắn tiến độ, nhà xưởng cao tầng còn cho phép tối ưu quỹ đất trong bối cảnh nguồn cung đất công nghiệp ngày càng hạn chế. Hạ tầng dùng chung như phòng cháy chữa cháy, xử lý nước thải, an ninh, logistics nội khu được chuẩn hóa, đáp ứng các yêu cầu ngày càng khắt khe của doanh nghiệp FDI, đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ và công nghiệp hỗ trợ. Chúng tôi tiết kiệm được cái quỹ đất để mà phát triển dự án. Thứ hai là các cái dịch vụ dùng chung tại đây, giống như là nhiều người cùng sử dụng một dịch vụ thì chi phí dùng chung nó sẽ giảm xuống. Theo các đơn vị nghiên cứu thị trường, tỷ lệ lấp đầy nhà xưởng xây sẵn trên cả nước hiện ở mức cao, trung bình khoảng 88%. Riêng khu vực phía Nam, con số này lên tới hơn 90%, cho thấy nhu cầu ngày càng lớn từ nhóm doanh nghiệp vệ tinh trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Hiện nhiều khách thuê đã chuyển sang lựa chọn thuê nhà xưởng xây sẵn trong thời gian 3, 5 hoặc thậm chí 10 năm. Phương án này mang lại sự linh hoạt cao hơn, giúp họ dễ dàng điều chỉnh hoạt động kinh doanh khi cần. Trong bối cảnh quỹ đất công nghiệp ngày càng thu hẹp, yêu cầu về môi trường, an toàn và tiêu chuẩn công nghệ ngày càng cao, nhà xưởng xây sẵn đang trở thành một phần trong chiến lược thu hút FDI của Việt Nam. Kính thưa quý vị, phóng sự vừa rồi cho thấy trong bối cảnh quỹ đất công nghiệp ngày càng thu hẹp và yêu cầu triển khai ngày càng nhanh, thì mô hình nhà xưởng xây sẵn, đặc biệt là nhà xưởng cao tầng, đang trở thành một lợi thế trong thu hút FDI. Và xu hướng này cũng phản ánh sự chuyển dịch của bất động sản công nghiệp Việt Nam từ phát triển theo chiều rộng sang nâng cao chất lượng. Và để phân tích rõ hơn thì chúng tôi mời quý vị cũng nghe những chia sẻ từ bà Lê Thị Huyền Trang, là tổng giám đốc của JLL Việt Nam. Như vậy thì theo nghiên cứu bà Trang, năm 2026 này, bất động sản công nghiệp phía Nam cạnh tranh sẽ bằng đất hay là bằng chất lượng ạ? Chúng tôi có thể thấy cái sự chuyển dịch rất là rõ nét từ lượng sang chất. Nếu mà nói 10 năm trước đây thôi thì hầu hết các chủ đầu tư các dự án thì chỉ cạnh tranh với nhau đơn thuần bởi cái vị trí cũng như là cái hệ thống kết nối. Thì chúng tôi có thể thấy rằng là đang có một cái sự chuyển dịch rất là rõ nét ở trên thị trường, khi mà hầu hết các dự án trong khoảng 5 năm trở lại đây thì cạnh tranh với nhau bằng những cái chất lượng của bất động sản, bằng những cái sản phẩm có thiết kế, những cái thông số kỹ thuật nó phát triển và nó nâng tầm lên rất là nhiều. Như vậy thì trong năm 2026 này, theo đánh giá của bà thì nhà xưởng xây sẵn sẽ có phải là một cái sản phẩm chủ lực trong việc mà thu hút vốn đầu tư FDI không ạ? Dựa trên cái số liệu mà chúng tôi đang phân tích thì khoảng 62% doanh nghiệp FDI lựa chọn cái loại hình bất động sản công nghiệp xây sẵn là nhà kho, nhà xưởng xây sẵn. Một số lợi thế của cái loại hình bất động sản này có thể kể đến như là cái việc có thể đưa vào cái dây chuyền sản xuất nhanh hơn so với việc là mình đi thu mua đất và sau đó mình lại phải tự xây dựng nhà xưởng của mình. Ngoài ra thì cái sự hỗ trợ của các chủ nhà, những nhà phát triển bất động sản trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp có được những cái giấy phép, giấy đầu tư nhanh hơn. Dạ, như vậy thì với việc là chúng ta muốn giữ lại những cái nguồn vốn đã từng đầu tư cũng như là thu hút thêm những vốn đầu tư mới, thì bất động sản công nghiệp phía Nam này sẽ tập trung vào những nguồn lực nào và chủ yếu là sẽ phát triển theo những cái lĩnh vực nào? Việt Nam mình cũng đang dịch chuyển theo cái hướng là không còn chỉ dựa vào cái lợi thế cạnh tranh từ cái chi phí vận hành hay là chi phí nguồn nhân công giá rẻ nữa, mà mình đang muốn chuyển dịch lên cái chuỗi cung ứng cao hơn, chuẩn hóa, nâng cao cái hệ thống tài chính, bộ máy vận hành nội bộ, hệ thống quản lý nội bộ để có thể nhanh chóng thích ứng với cái sự cạnh tranh ngày càng tăng ở trong khu vực, cũng như là cái nhu cầu về tuân thủ khi mà Việt Nam thâm nhập càng ngày càng sâu hơn vào cái chuỗi cung ứng của toàn cầu. Cái tư duy phát triển nó đang dịch chuyển từ chủ nhà và khách thuê sang trở thành một cái mô hình mới, đó là đối tác phát triển, đồng hành cùng nhau phát triển. Thì đây là một cái sự chuyển dịch mà theo JLL ghi nhận thì sẽ là một cái bước đi, nó sẽ khiến cho cái việc phát triển của bất động sản công nghiệp cũng như là cái nền sản xuất nói chung nó được bền vững hơn, bởi vì cái mối quan hệ nó sẽ mang tính cộng sinh và tương tác để cùng nhau phát triển. Xin được cảm ơn bà Trang. Kính thưa quý vị, có thể thấy là nhà xưởng xây sẵn không chỉ là một giải pháp về hạ tầng mà còn phản ánh cách Việt Nam đang thích ứng với kỷ nguyên công nghiệp mới, nơi tốc độ triển khai, hiệu quả vận hành và các tiêu chí, các tiêu chuẩn ngày càng cao, trở thành lợi thế cạnh tranh. Nội dung này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9.